không Bây ạ? giờ anh cứ lấy vợ rồi hai chồng cùng nhau đạp chứ đâu cần gì đạp một mình. Thế nếu mà suy nghĩ được như cô thì nó đơn giản quá rồi. Có nghĩa là bây giờ là coi như mối tình thì có mấy mối, nhưng mà là kết hôn là chưa kết hôn lần Chưa nào. kết hôn lần nào. Cắm cánh Trinh Nguyên, cắm cánh Trinh Nguyên. Cắm cánh Trinh Nguyên. Đúng đúng. Tôi tên là Đinh Công Mạnh, hiện ở xã Lộ 25, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai. Hiện tại mình đang công tác, đang làm việc ở đâu anh ha? Hiện nay là tôi đang làm trang trại của nuôi heo Phú Bình, hợp tác với công ty. Nuôi heo. Dạ. Mình nuôi nhà mình mà hợp tác với công ty. Cộng tác với công ty thả giống, mình bỏ công sức. Rồi cái là công ty nó thu hoạch lại cho mình luôn, gom thu mua lại Tất cho nhiên, mình luôn. công ty là phải làm hết những cái khâu đó, Dạ. bao tiêu hết. Dạ. Nhưng ở nhà anh rồi có ai phụ anh không? Có mấy đứa em, mấy đứa cháu đó. Nuôi đàn bao nhiêu con anh? 800 tới 1000 con. Trời ơi, sao làm hết nổi? Công việc cực không anh? Tất nhiên nó cũng có cực, nó cũng có sướng, cũng có khổ. Nói chung là nó lẫn lộn hết, chứ nó không có phải là đều sướng hết được. Nhưng mà công việc hàng ngày mình là cái gì? Tắm heo, cho heo ăn. Bây giờ nó công nghệ, nó không phải tắm luôn. Cái quy củ của nó bây giờ là nó có một cái hồ tắm riêng ở phía dưới chuồng. Con nào mà nó cảm thấy nó khỏe đó, nó muốn tắm rồi nó tự nó xuống tắm. Chứ mình không có tắm cho nó nữa. Không, chị tắm là coi như nhiều con nó bị ốm hay nó cảm á, nói chung bị cảm mình tắm là nó sẽ. Em nhớ hồi xưa mỗi lần là giống như lâu lâu là thấy người nuôi heo ta ca cầm cái vòi ta xịt. Đúng rồi, cái đó là số ít thôi. Bây giờ nhiều quá. Số nhiều thì mình làm không thể làm xuể được. Ủa nhưng mà quê anh ở đâu ạ? Quê gốc ở Hà Nội, sanh thì ở Biên Hòa. Đây, năm nay là anh là bao nhiêu tuổi ạ? Năm nay là 58 rồi. 58. Mời chị giới thiệu ạ. Em chào chị Cát Tường. Em chào anh bên Trái Tim. Em chào tất cả các vị khán giả. Em tên là Thu Hường. Em đến từ Đồng Nai. Quê quán em là Huế. Đồng Nai khúc nào chị? Để coi có gần chỗ của ảnh không? Dạ em ở Bình Đa chị. Bình Đa là ở đâu ta? Anh biết không chứ? Để Đa là Biên Hòa mà. Dạ đúng rồi. Còn anh là Thống Nhất. Ở huyện Thống Nhất. Cách bao xa anh biết không? Nếu mà tính cái đường chim bay thì nằm khoảng vài chục cây số. Khoảng 20. Trời ơi gần xịt à. Nếu vậy nhưng mà chim bay của Cát Tường à. Gì chim bay 20 hả? Người đi. Còn người đi thì chắc phải trên 40. 40 cây. Tại cái đường vòng thì được rồi, 40 cây cũng có 1 tiếng đồng hồ chiều mát mát xách xe Honda chạy có 1 tiếng chứ nhiêu, được không anh? Được. Yêu nhau mấy núi cũng trèo mà chứ có 40 cây nhầm nhò gì. Đúng rồi. Bây giờ mình đang làm công việc gì? Dạ em đang làm nhân viên văn phòng. Ở Biên Hòa luôn? Ở Biên Hòa luôn, công ty xây dựng. Mình làm bên khâu nào? Dạ em làm kế toán chị. Mà năm nay bao nhiêu tuổi? Dạ năm nay em 43 tuổi. 43 là sinh năm 77 hay 76? Dạ 77. Sinh 77 tuổi Tỵ đó, bằng tuổi Cát Tường luôn đó. Điểm mạnh điểm yếu của chị là gì nè? Điểm mạnh của em là bà mắc cỡ, bà móc hồi tôi nghi rách luôn cái gói quà quá hà. Là em vui vẻ, dễ hòa đồng. Còn điểm yếu của em là nhút nhát, hay giận. Trời ơi, nhút nhát còn hay giận nữa, rồi giận ai? Bình thường giận ai? Không có giận ai, nhưng mà nhiều khi ví dụ như em đang làm việc có ai mà nói gì đó là em không hài lòng là em nóng tính, nên là em cọc xong rồi giận người ta luôn. Thì hiện nay mình đang sống với ai? Em sống với bố mẹ. Đang sống với bố mẹ. Nhà mình đông anh chị em không? Còn ai ở chung nữa không? Dạ ở riêng hết rồi chị. Còn mình chưa chồng là mình ở chung thôi phải không? Dạ. Rồi còn anh thì sao ạ? Điểm mạnh điểm yếu của anh là cái gì? Điểm mạnh của tôi là tự tùy công việc. Đã nhận cái công việc gì hay là mình đã đặt cái mục tiêu công việc gì là phải làm cho tới. Còn cái điểm yếu tôi là không biết nấu ăn. Tại vì ở nhà bà chị phải lo hết. Cái công việc ở ngoài là tôi lo hết. Nhưng cái công việc bếp núc thì tôi hầu như là không bao giờ đụng đến. Dạ. Mình đang sống với chị. Sống với chị. Với ai nữa ạ? Với lại vợ chồng Hoàng Út. Là em á, em của anh á. Sống với chị với em. Dạ. Vậy được rồi, thì đàn ông lo chuyện ngoài độc. Bởi vậy nó có điểm yếu tôi là thì đâu có gì đâu yếu, bây giờ mình thiếu chứ phải yếu. Ông có là yếu, xác nhận là yếu, không biết nấu cái gì hết. Cái hôm Tết hôm nào bà chị đi là coi như nhịn đói luôn. Không, sao nhịn đói được cô? Bà đi mà không nấu là mình nhịn đói luôn. Đi ra quán trời ơi. Rồi, có tiền mà lo gì trời ơi. Bất quá bán con heo ăn Tết chứ làm thì dữ vậy. Gì ghê vậy, bán tới con heo sao hết. Ủa vậy hả? Ăn có bữa thì làm gì bớt. Em nói bán con heo ăn Tết. Ăn nguyên mùa Tết chứ heo có ăn bữa đâu. Tết thì chị lo rồi, mình đâu phải lo. Trời ơi, vậy giờ đó giờ đi làm rồi bây giờ qua cái tình yêu thì sao? Tất nhiên từ lúc trẻ cũng có rồi. Dạ. Nếu mà lúc đó mà tôi mạnh dạn lên một tí thì chắc là em nay cũng có cháu rồi. Khi mà mình còn đang trẻ đó, sự nghiệp mình chưa có, bởi vì mình không dám bước đến, sợ là mấy đứa ra con mình không lo đầy đủ được. Lúc đó là bao nhiêu tuổi? Lúc đó tầm khoảng 22. Trời, còn trẻ quá, đúng rồi. Tới 25 cũng vậy, tới 30 cũng vậy. Là mấy mà mỗi khác nữa đó. Dạ. Là cũng mấy mối rồi đó. Đương nhiên rồi.
là những cái mối đó là mình không đến nữa là họ đi lấy chồng. Cái mối ví dụ năm 30 là lúc đó là tuổi lấy vợ rồi, tại sao không lấy? Thì mình cũng chưa đạt đến cái mục đích của mình. Trời đất ơi, là năm nào mới đạt được mục đích? Tới bây giờ mới cảm thấy đạt rồi, Bây giờ đạt rồi đó hả? Bây giờ nó đã quá tuổi. Trời đất ơi, Cái gì đâu mà trời đất sao cô. muộn màng dữ vậy anh? Đạt đâu mà đạt dữ, anh đặt mục tiêu chi cao dữ vậy? Phải, tại vì nó cứ vậy nè, cô đạp lên cái bước này cô phải muốn bước lên bước thứ hai, giống như lên cái bậc thang đó mà. Bây giờ anh cứ lấy vợ rồi hai chồng cùng nhau đạp chứ đâu cần gì đạp một mình. Thế nếu mà suy nghĩ được như cô thì nó đơn giản quá rồi. Có nghĩa là bây giờ là coi như mối tình thì có mấy mối, nhưng mà là kết hôn là chưa kết hôn lần chưa nào. kết hôn lần nào. Cong cắn trinh nguyên, cong cắn trinh nguyên. Cong cắn trinh nguyên. Đúng đúng. Hơn ngay vô số tội. Thiệt tình luôn á. Tuổi anh là giờ đúng là sắp có cháu luôn rồi. Sắp sao được, có cháu luôn chứ. thì đó, bởi vậy. Có luôn, nếu mà xác nhận là có Buồn luôn. không anh? Hả? Buồn không? Có đêm nào rồi nằm nhìn đàn heo mà thấy buồn không? Không, cứ vì công việc là đâm ra thấy nó cũng không có gì cô. Rồi nhưng mà bây giờ thí dụ như có bạn gái có dành thời gian thúc đẩy tình yêu không để mà tiến tới hôn nhân không, hay là Mình đã quyết thì tất nhiên là mình phải làm theo đúng mục đích của mình chứ. là quyết rồi? Thế bao nhiêu năm nay đó để đạt mục đích rồi, 50 mấy tuổi rồi chưa có vợ, vậy thì kinh tế tiền bạc hồi xưa giờ rồi làm rồi đưa ai nuôi ai quản lý? Chị quản lý. Chị quản lý. Chị đã nói là tôi việc ngoài còn việc trong là chị làm hết, chị giữ hết. Rồi bây giờ lấy vợ chị lo luôn hay sao? Thì tất nhiên rồi. Không phải chị đâu, chị có thể là đứng lên để ông tổng bí thư rồi. Tổng bí thư. Rồi bây giờ cháu nè, em nè, anh nè, chị nè, còn nhiều lắm, tôi thật là nhiều lắm. Dạ. Hôm nay tôi mang những món quà này đi á, thật sự này là cháu nó làm nè, đây cũng cháu luôn nè. Chị là có chồng không? Chị thôi ở vậy để nuôi mấy đứa em con. Trời Tại vì ơi. bố mẹ mất rồi chị phải gánh vác, tại anh em đông quá. Dạ. Vậy là bây giờ lấy vợ về là cũng ở với chị luôn? Tất nhiên rồi. Rồi chị lo luôn phải không? Lo luôn. Chị nấu cơm luôn phải không? Dạ nấu lại. Nó phải chia sẻ nhau. Thế còn bên này mình tình duyên sao rồi ha chị? Dạ, tình duyên của em Trời thì ơi, ngồi bà xé nát bét hết trơn rồi kìa. Tình duyên sao rồi? em là cũng có quen nhưng mà tình yêu nó chưa đủ lớn nên là không đi đến được hôn nhân, nên giờ mới ế đến giờ chị. Có nghĩa là cũng chưa có kết hôn lần nào luôn? Dạ chưa. Cũng trong trắng trinh nguyên vô số Dạ tội luôn? đúng rồi. Thế là mình có bao nhiêu mối tình nào sâu đậm á? Nếu mà tính mối tình á thì tính sơ sơ trên đầu ngón tay á thì chắc cũng được 3, mà tính dưới ngón tay thì chắc đếm không hết chị ạ. Mà lý do sao không có cái nào tới được hôn nhân? Cái mối tình mà quen dài nhất được bao lâu? Dài nhất của em á là chắc cũng phải là 5-6 năm. Nhưng mà tụi em quen nhau là quen từ cái tính cách là bạn bè, chơi riết rồi thân thì không biết đi qua lúc yêu lúc nào không hay. Vậy mà bạn bè mà tới lúc yêu tốt quá rồi mà sao cũng không cưới được? Nhưng mà khi đến lúc cưới á, thì hai bên gia đình người lớn nói chuyện thì là do là bên đàn trai người ta coi tuổi á, thì khác tuổi nên là tụi em không đi tới với nhau được. Đó cũng cái vụ tuổi tác nữa. Ở bên đây là không có coi tuổi gì hết đúng không? Không có tuổi. Rồi ở bên đây thì sao? Đàn trai coi thôi chứ đàn gái đâu coi. Rồi vậy mà quen 5 năm trời mà không vượt qua được hả? Coi tuổi không hợp rồi cái thôi chia tay hả? Bố mẹ bạn đấy là lúc đầu thì là đồng ý hết, coi như là tất cả là đều được hết rồi. Thì thôi hai đứa mày tiến tới đi, thích cưới giờ nào tao cưới giờ đó. Khi hai đứa cứ chơi là bạn bè vậy á, thì anh em vậy á. Đến lúc mà yêu nhau rồi á, họ hỏi ra tuổi thì bảo là hai đứa tuổi khắc. Thôi bây giờ tụi mày chỉ là anh em thôi, đừng đi xa hơn nữa. Trời đất ơi kỳ vậy. Đến bây giờ vẫn làm anh em. Mà anh đó anh có vợ chưa? Có vợ luôn rồi. Nhưng mà vợ cũng không có phải là quen nữa, mà là má của anh đó phải đi ra ngoài quê kiếm vợ cho anh lấy cưới luôn. Thôi đừng bức nữa, khổ ghê vậy đó. Rồi bây giờ nè, rồi cho em coi mấy cái hình coi. Bây giờ mình đoán nè. Giờ chị muốn tìm một mẫu người bạn trai, người chồng tương lai mình là người như thế nào? Em không có chọn lựa nhiều. Em chỉ cần là một người như là biết chia sẻ, quan tâm, lo lắng là được. Cao thấp mập ốm tuổi tác, ngoại hình như thế nào, có yêu cầu gì không? Ngoại hình thì dễ nhìn là được rồi chị. Dễ nhìn thôi ha. Rồi đây ảnh này rất dễ nhìn. Chị nhìn đi, chị kiếm thử coi trong 4 anh đó anh nào.
Anh muốn kiếm một mẫu người như thế nào nè? Bình thường, không có phải đặt tiêu chí giống ai hay là người mẫu như thế nào. Kiểu không, còn anh muốn cao thấp hay mập hay ốm, hay tóc đen hay tóc hay nhuộm được không? Cổ điển hay hiện đại hay là kiểu như thế nào? Có là người phụ nữ gia đình được rồi, đừng hiện đại quá là hại điện. Rồi, không có hiện đại quá hại điện, anh kiếm đi. Đó, 43 tuổi, sinh năm 77. Anh tìm đi. Bây giờ mắt tôi mà nhìn này chắc là hơi thua đó cô ơi. Thôi ráng đi, ráng kiếm, ráng nhìn Ráng. đi. Đó. Rồi bên đây tìm ra chưa mà xào qua xào lại hoài vậy? Không quá 2, 4, 5, 6, Tại sao 7. chọn anh đó? Em đoán đoán vậy. Đoán vậy đó. Cảm nhận ra anh này. Dạ. Tại sao không là mấy anh này mà lại là anh này? Lý do? Anh này nó giống nông dân. À, anh nên giống nông dân. Hay quá. Kiểm tra chưa anh? Đang nhận diện rồi. Nghĩ Dễ. chắc là để cô nhắm mắt này coi. Tại sao lựa cái cô mở mắt không lựa mà lựa cô nhắm mắt Tại vậy? cô sợ mắc cỡ. Sợ thấy anh đó hả? Không phải mắc cỡ chứ nhìn. Mở cửa trái tim ra nha, để cho hai người nhìn nhau nha. Chọn coi hôm nay mình chọn đúng hay không nha. Mời hai anh chị hãy nhìn qua cánh cửa trái tim. Chào. Sao? Đây nè, Vậy là tôi cổ nhìn là cái sai. cô này nè. Rồi tôi nhìn. Chỉ chọn anh trúng bóc luôn. Trúng luôn. Trúng bóc luôn. Anh này nhìn tướng nông dân. Nhưng cô nhìn bên ngoài có giống nông dân không? Dạ không. Bây giờ anh em người ta đang tìm hiểu yêu đương tiến tới hôn nhân mà Xin cô lỗi. gì đâu biết. Rồi tặng quà đi nè, chỉ ngồi nãy giờ chỉ bứt hết trơn muốn nát bét cái sợi dây đó rồi. Rồi tặng cho người ta không? Để tôi tặng trước cho. Rồi mình tặng qua trái tim luôn anh. Đây là cháu gọi bằng chú, con của anh trai cả nó làm. Em cảm ơn anh. Rồi. Còn cái này, Còn cái này á là ông anh trai cả làm cái nghề này. trời đất. Rồi mà thằng cháu á, con của thằng Út, nó xin về, nó đóng hộp, nó làm, nó vẽ, nó viết đơ, nó tặng. Dạ, em cảm ơn Rồi. anh. Tặng cho Ngồi bác. xuống mình sẽ khám phá quà nha. Em cũng có món quà. Rồi. tặng anh. Cảm ơn em. Dạ, rồi bây giờ hai bên khui quà đi ạ. Coi cái món quà em Tân đang tò mò món quà của cháu gì đóng hộp cũng rồi đó. Đây là món quà gì? Quà của cháu gọi bằng bác. Nó làm hơi vụng về nhưng mà tại nó là con trai, đâm ra là Cháu nhiêu tuổi? nó này học lớp 3 rồi. Trời đất. Cháu học lớp 3 mà tặng làm quà cho Làm quà cho cho bác bác. đi hỏi vợ. Dạ. Hay quá. Trời ơi. Tự nhiên tặng đồ cạo râu cũng hay. Tại sao tặng đồ cạo râu vậy? Dạ, em muốn ảnh chăm sóc sắc đẹp của anh. À, là không thích để râu phải không? Dạ. Hay quá. Không thích đàn ông có râu mới tặng đồ cạo râu. Một chú uẩn yểm Là cái gì? Là cái là con heo. Cô đọc hết đi rồi tôi sẽ nói. Đinh công lai vu xoay. Đúng rồi, anh của anh làm cái nghề này. Rồi. Đấy là nghề gốm. Còn thằng cháu á, tôi chọn con heo này là lý do nó bảo là nghề nghiệp của bác. Là anh nuôi heo. Mà hôm nay cũng là cái ngày đánh dấu của cái ngày bác đi gặp. Trước khi đi cháu nó có dặn dò gì không? Cháu nó có gọi là lên tặng á, là nói là tặng cho bác có thể là về với cái nhà này. Ghê vậy ha, mới 3 tuổi mà ghê quá ha. Đâu, lớp 3. À lớp 3 là 10 3 tuổi rồi. đâu rồi, nó 10 phải tuổi 10 rồi, tuổi rồi. lộn. Mới 10 tuổi mà vậy là giỏi rồi. Thế bây giờ em hỏi nè, khi cánh cửa trái tim này mở ra thì cái cảm nhận đầu tiên của anh về chị gái bên đây là như thế nào? Thấy em cũng xinh đẹp á. Em cảm ơn anh. Xinh đẹp. Còn chị thì sao? Khi mở cửa trái tim ra cái cảm nhận đầu tiên về ảnh là như thế nào? Em cũng thấy ảnh cũng là người chân thật. Chân thật, đúng đó, chất phác. Còn em mới là người nhút nhát á, hơi nhút nhát rụt rè. Cho nên bây giờ hai anh chị tự tin tâm sự với nhau nha. Tường sẽ dành cho anh chị ít phút để mà trò chuyện riêng rồi Tường sẽ quay lại. Và bây giờ mời hai anh chị sẽ thưởng thức món ăn của nhà hàng Maria Sài Gòn. Mời anh chị ăn ngon miệng. Rồi, cảm ơn. Mời em. Dạ, em mời anh. Em có cần có người phụ giúp không? Dạ, dạ được rồi anh. Được rồi hả? Em ở Bình Đa là em sống từ trước tới giờ luôn hả? Sao? Dạ đúng rồi, em sống từ nhỏ. Sinh ra và lớn lên ở đó luôn anh. Em mời anh. Anh làm trang trại đã được bao lâu rồi anh? Nay là 10 năm rồi. Anh làm vậy thì có nhân viên làm chung với anh không?
có một đứa em với đứa cháu. Khi mà có công việc gì mà gấp á, ví dụ như chích ngừa thì cần phải người làm thêm phục giúp. Nuôi nhiều như vậy thì cực không anh? Hàng ngày nếu mà có 3 người thì mấy trăm con. Giờ là công nghệ không à, chứ không phải như ngày xưa. Bây giờ nuôi là cứ cám là vo viên sẵn rồi cứ đổ vô máng nó tự ăn thôi, đổ một lần một trong ăn trong ngày. Mình không phải nấu như hồi xưa nữa. Không có nấu nữa. Bao lâu thì mình xuất chuồng được một lần anh? Trung bình là 160 tới 165 ngày. Khoảng 6 tháng. Là con heo á, lúc đó nó khoảng 6 kg thôi, 6 kg tới 165 ngày. Là lúc đó mình xuất chuồng là nó khoảng bao nhiêu ký anh? Có con cái nhanh lớn nó khoảng tạ 2, có con 6-7 chục. Cái con nào nó ăn khỏe là nó tạ mấy trở lên. Nhưng mà tính đổ đồng cả trại á, là nó nằm khoảng 1 tạ 02, tạ 05. Em ăn đi em cứ nhìn không ạ? Em nhìn anh mắc cỡ không dám nuốt. Có cần người trợ giúp không? Dạ được rồi anh. Được hả? Anh thấy em sao? Thì nói như lúc nãy rồi, nhìn cũng xinh nữa. Nhưng mà sao nãy nhìn hình không nhận ra, mà hình như là không có như ở ngoài. Dạ, hình của em là hình mới á anh. Mới chưa được 1 năm á. Mới chưa được năm. Dạ. Nhưng mà không giống ở ngoài. Không giống hả anh? Không giống. Nhờ công nghệ của mấy bạn lúc nãy hóa trang cho em. Ở ngoài em xấu tệ cho nên là giờ lên hình mấy bạn làm cho em đẹp lên nên là anh thấy không giống đúng không? Không phải. Đúng mà sao anh lớn tuổi như vậy rồi mà anh đến giờ này anh chưa lập gia đình? Khi mình đặt được cái mục tiêu của mình á, khi mình bước lên cái bậc thang này thì mình lại muốn cái bậc thang khác. Thành thử ra cái tuổi mình nó trôi qua rồi lúc nào mình không hay. Khi mình khựng lại thì mình mới thấy mình đã lớn tuổi rồi. Chắc em chưa trải qua cái thời năm 75 giải phóng, 78 là đất nước mình như mất mùa toàn quốc, rất là khổ, không có cơm đâu. Bo đó mà nấu lên cái sứ mà cái sắt khúc rồi bỏ vô, rồi khoai mì á, khoai lang cứ khúc bỏ vô trộn lên như một nồi cháo. Nói thật ra giống như nồi cháo heo, nấu lên mà cái nồi còn nóng hổi mà ăn vèo qua hết, cái nồi vẫn còn bốc hơi. Em cứ tưởng tượng đi. Ủa gì em nghe kể đâu chuyện từ thời xưa dữ vậy anh? Trời, tính chuyện đó. Hiện tại giờ đi giờ trời ơi. Thì muốn để cô hiểu được. Hồi nãy giờ anh ăn thử con tôm chưa? Thì không dám. Cái này dành gác tường đi. Ông ác ghê vậy, ông nói con ông ăn cua còn con tôm dành gác tường. Bây giờ tính cái chuyện này, tính cái chuyện trăm năm này nè. Bây giờ giả tỷ mà hai người quen nhau thì bao lâu tiến tới hôn nhân được? Nhà anh đã bắt dâu đó, đi làm dâu được không? Em hỏi chị trước đi nè. Gái lấy chồng thì theo chồng là chuyện bình thường rồi chị Tường. Về nhà rồi anh có cho vợ đi ra ngoài làm không? Hay là ở nhà phụ chăm nuôi heo luôn? Nhà tôi thật ra là chẳng có công việc gì đâu. Nếu có thể là thay chị thôi, bếp núc trong nhà nữa. Nhưng mà giờ về là có cho vợ đi làm ở ngoài nữa không? Hay là lấy nếu về? mà còn ý thích, còn muốn đi làm. Nhưng mà lý do như thế này, cái đường xá nó cũng xa xôi. Cái khoảng cách từ cái nơi làm mình với hiện tại ở cái nơi nếu mình về nơi mới, cái khoảng cách nó hơi xa. Không, ý là về chỗ anh rồi kiếm chỗ làm mới, công ty mới ở gần nhà anh đó chứ. Sợ mình xin rất là khó. Về xin việc chỗ mới vậy hay không? Rất khó, không có dễ đâu. Chắc là ảnh nói thì cũng đúng, là hợp lý, là em lớn tuổi thì xin nó khó. Nhưng mà quan trọng là khó xin việc. Nhưng mà em ở nhà anh có nuôi được em không? Em ở nhà anh có nuôi được em không? Đó, trả lời đi chứ sao cười. Em này ngày bao nhiêu lắm đâu. Anh thấy không, tướng em bự và em ăn nhiều lắm đó. Được không anh? Quan trọng gì đâu, bình thường. Bán con heo thôi mà. Bình thường. Nhưng mà rồi nhắm rồi có ra phụ quản lý heo, trang trại rồi được không? Nuôi heo được không? Em vụng về lắm chị, em không biết nấu ăn đâu. Về chị dạy. Chắc ảnh dạy em. Ảnh có biết nấu đâu mà dạy. Rồi anh mà bà dạy thì thôi rồi, cũng như là số 0 rồi, không có cái gì hết. Chỉ giờ em không biết nấu rồi sao anh? Nếu mà vậy thì có bà chị phải ơn đó. Trước giờ ở nhà là cũng mà mẹ nấu cho ăn luôn. Dạ. Em chỉ biết nấu cơm, luộc rau, chiên trứng. Nấu cơm, luộc rau, chiên trứng. Vậy được rồi. Rồi từ từ thịt cá chị dạy cho làm. Ngày nào em cũng cho ăn rau luộc với lại trứng chiên. Được rồi. Vô bắt con heo thôi. Được không anh? Được không anh? Được. Nói vậy thôi chứ còn
có cái tâm hay muốn làm hay không thôi, chứ muốn làm cỡ nào cũng nhiều được hết khi mà trơn. thấy cái người bình thường mà về mà ăn uống không được rồi chắc cũng muốn thay đổi món chứ, Bây cũng giờ- ráng đi học chứ. Bây giờ tôi cho ý kiến người thân nha. Hồi nãy ra ngoài thấy hôm nay có đàn trai đàn gái đến dự mặt đầy đủ. Dạ xin mời đại diện họ nhà trai và họ nhà gái vô cho Tường phỏng vấn vài câu đi ạ. Dạ chào anh. Rồi em bắt tay anh cái ạ. Anh là họ nhà trai hay họ nhà gái ạ? Họ nhà trai. Họ nhà trai. Anh là cái gì của Dạ, họ nhà em là cháu ruột của chú Mạnh. cháu ruột của chú Mạnh. Trời ơi, cháu mà bự vậy luôn đó anh. Là con anh lớn đó hả? Con kế rồi. Hôm nay tham dự cái buổi gặp mặt giữa hai anh chị đây thì quên gì kêu bằng chú luôn hả? Kêu bằng chú. Gặp của cô chú thì là em thấy như thế nào? Chung mà em thấy là quá ok. Quá ok. Cái thứ nhất là về cái công việc mà giờ như cô đang là kế toán của một công ty, mà giờ nếu mà lấy chồng theo chồng mà về quê thì có công việc rất là ổn định, kế toán cho chú, khỏi phải tính toán sổ sách. Heo là nuôi heo phải tính toán từng báo cáo. Cô về làm kế toán cho chú thì chứ đi đâu mà phải làm cho người ngoài, làm công ty nhà luôn. Chú con thấy là quá ok chú. Là chú phải cố gắng mà Chú tiến cố tới gắng nha. cố lên. Rồi có nói gì với thím không à? Nói gì với thím tương lai không nè? Cũng mong sao cho cô với chú Cô chú tác hợp thành cái tụi con vui với gì đâu. cảm ơn em nha. Rồi bên đây em là bên nhà trai hay nhà gái? Dạ em bên nhà gái chị, em là em gái của chị Hương. Em ruột hả? Em con cô. Hôm nay thấy cái buổi gặp mặt này như thế nào? Dạ em thấy đây là một cơ hội gọi là hiếm có. Thì em cũng thấy là anh bên đây rất là thật thà. Nói chung là rất là phù hợp và em mong muốn là hai anh chị cho nhau cơ hội để có người chăm sóc chị em. Rồi cái chú này làm gì đứng nhướng hoài vậy? Là cháu phải không? Kêu bằng gì? Chú. Kêu bằng chú. Nhướng là sao? Ra hiệu phải không? Ok tấn tới đúng không? Rồi cảm ơn hai gia đình của mình nha. Rồi giờ vô lại chuyện tình yêu đôi lứa. Đây có những cái lá thăm của chương trình cho hai anh chị tìm hiểu nhau cho nó nhiều hơn. Mời anh chị mỗi người bóc một lá bài rồi chúng ta đọc lớn lên những yêu cầu trong đó, chúng ta thực hiện với nhau cho nó vui, cho nó gần gũi nha. Mời chị luôn. Anh đọc trước đi ạ. Bạn gái hãy biểu diễn hoặc thể hiện một năng khiếu mà mình cảm thấy tự tin nhất. Hát, múa, giao tiếp. Chị đọc của chị đi ạ. Bạn thích hẹn hò với cô gái nóng bỏng hay cô gái cá tính và mạnh mẽ? Bạn gái đối diện thuộc tiếp người nào? Bây giờ thôi bên đây hát trước đi để ảnh suy nghĩ. Hãy thể hiện năng khiếu mà mình cảm thấy tự tin nhất. Hát, múa, giao tiếp gì cũng được hết trơn á. Giờ chị muốn làm gì làm đi. Khó quá, sao em đổi câu khác cho em? Trời ơi câu khác còn khó hơn nha. Vô câu khác còn Bây khó giờ hơn à. nó trong 3 vé mà giao tiếp nè. Có cái giao tiếp này thấy nó rất là dễ. Anh nhìn em thì chắc nhảy múa chắc không được thôi đúng không? Bậy nữa nhìn Em mặt không rồi biết đó. hát nữa. Hát múa thôi, anh hát giùm em đi. Anh á hả? Anh chỉ có hát thôi. Anh hát giùm em đi. Em phụ vũ. Rồi có Anh mặt hát, bên này anh nỉ. vỗ tay. Rồi anh hát giùm em đi, em cổ vũ. Em mà hát là ảnh bỏ anh đi về luôn. cho Anh không anh bấm bỏ. nút cho em nữa. Khổ em nữa chị Rồi. Tường. Không có đâu. Hôm qua nắm tay cái nha chị. Qua nắm tay cái hả? Em nắm tay ảnh cái rồi thôi. Em nắm tay ảnh cái hả? Nắm tay phải có nói cái gì nữa mới được nha. Em nắm tay coi tay có vững. Thì đó rồi em qua có em vững chắc. Em xin nắm tay anh để em coi anh có vững chắc gì đó. Rồi cho đồng ý tôi duyệt luôn. Vậy em cứ ngồi đó đi, anh đi qua. Rồi anh muốn Được sao không? Được không cô rồi Tường? được luôn. Được hả? Chăm bù dễ với cặp đôi này luôn. Em thích chọn tay nào? Tay nào cũng được anh. Tay nào cũng được. Rồi nói gì nói đi nè. Tay ảnh nóng. Ổng hả? Mình rắn chắc không? Rắn chắc hả? Dạ. Rồi cảm ơn em. Rồi bây giờ tới phiên anh đó. Anh thích hẹn hò với cô gái nóng bỏng hay là một cô gái cá tính mạnh mẽ? Tôi chỉ thích hẹn hò cô gái nên gia đình. Gia đình. Hai cái này không có tiêu chuẩn nào dính anh hết trơn đúng không? Rồi vậy anh nghĩ cô gái đối diện thuộc tiếp người nào? Nhìn này chắc có thể là hai cái vế trong này không đúng. Đúng rồi. Không nóng bỏng mà cũng không có gọi là mà gia Có đình nghĩa không? là cái tiếp người là tôi đang nói. Hy vọng là như vậy Hy ha. vọng là như vậy. Thế bây giờ thời gian dành cho anh chị là tâm sự ngay tại đây là vừa đủ để anh chị có thể cảm nhận được nhau. Bây giờ thời gian của anh chị bấm nút. Nếu như mà mình cảm thấy đối phương có thể là một cái nửa mà mình đang tìm kiếm thì mình nên cho nhau cơ hội. Đừng bỏ qua cơ hội của mình. Nếu có rung động, có một cái gì đó mình cảm thấy cảm được nhau thì mình bấm nút, dành cái cơ hội đó cho mình và cũng như là cho đối phương. Mời anh chị đặt tay vào nút bấm á. Sau 3 tiếng đếm của các Tường, đồng ý hẹn hò bấm mạnh, không đồng ý thì lấy tay ra. Rồi mời hai anh chị nhắm mắt lại. 1 2 3.
Hết thời gian. Rồi, cảm ơn anh chị. Mời hai anh chị về đứng một bên ạ. Rồi, bây giờ đứng sát vô. Bây giờ mới là nắm tay thật sự. Hồi nãy là cái nắm tay chương trình bắt buộc. Bây giờ mình nắm tay thật sự. Nãy là cô sinh chứ. Nãy là cổ sinh, đúng Nãy rồi. cô sinh. Dạ, kỷ niệm ngày đầu tiên chúng ta gặp nhau trong chương trình Hẹn Ăn Trưa. Mời hai anh chị hãy dành cho nhau một nụ hôn. Chà, xứng đôi lắm đó nha. Anh chủ động đi chứ không lẽ giờ bắt chị chủ động. Trời, né gì thôi, coi trời, đúng là trong trắng trinh nguyên mà khổ ghê vậy đó. Cái rồi bây giờ Vậy tỷ như sau này có con thì em đi về nhưng mà em thấy vợ làm thì em vẫn chăm con, vẫn chăm con, vẫn phụ với vợ. ví dụ như hai vợ chồng có cái chuyện bất đồng quan điểm trong cái chuyện dạy con thì em sẽ xử lý như thế nào? Thì nếu mà em thấy vậy em phải dạy con lại. Không, hai vợ chồng mình bất đồng quan điểm trong cái chuyện dạy con, nghĩa là người thì muốn vậy, người thì muốn khác, thì em sẽ xử lý như thế nào? Em nghe theo vợ hay là em phải giữ cái chính kiến của em hay là như thế nào? Nếu mà vợ đúng thì em cho vợ đúng. Em phải thấy em đúng chứ, bình thường mình đã tranh cãi có nghĩa là mình có cái lý của mình. Dạ, Rồi. nếu mà tranh cãi thì em không có tranh cãi, em không muốn cãi nhiều, là em phải nhịn thôi. Thì chừng nào vợ mà nguội thì em mới nói lại với vợ nghe. Thì chẳng lẽ hai người mà nóng hết cũng không được. Dạ. Rồi, có nghĩa là sẽ nhịn vợ, Đúng nghe rồi. theo ý của vợ rồi Dạ. mình Em thảo là luận sau. Nguyễn Văn Thọ, em sinh ngày 5 tháng 8 1993, em ở Bà Rịa Vũng Tàu ạ. Ngày 5 tháng 8 1993. Dạ. Ở Bà Rịa Vũng Tàu. Dạ. Hèn chi làn da rám nắng. Dạ, tại Ủa? vì em đi nắng suốt. Đi Tại tắm vì- biển không? Dạ có chị, nhưng mà ít khi lắm, tại vì em đi làm suốt à. Em đang làm công việc gì? Dạ em là tài xế, nhưng mà của hàng nội thất. Em là chuyên viên ráp bàn ghế, tủ giường. Vậy là chạy xe gì? Xe Tải xe chị. tải. Dạ đúng rồi. Đi ráp hàng tỉnh Sài Gòn, như là các tỉnh miền Tây. Vậy hả? Vậy Dạ. là có đi qua đêm nữa đúng không? Dạ không, dạ tỷ thì cũng có qua đêm thì dạ tỷ một ngày thì em cũng về. Dạ tỷ xong công trình là một bữa 2 bữa là em về. Em Rồi. thì ở Bà Rịa Vũng Tàu nhiều nhất. Dạ. Công việc ổn định không em? Dạ công việc em cũng ổn định. Em chở đồ tới rồi em có lắp ráp luôn cho người ta không? Em vừa ráp vừa kỹ thuật luôn. Mền ở giường, tủ Tủ, bàn đồ ghế. này kia, bàn ghế đồ Dạ, ha. thiết bị nhà bếp. Thiết bị nhà bếp luôn. Dạ. Rồi, vậy là quê mình là ở Bà Rịa Vũng Tàu luôn. Quê em Bà Rịa Vũng Tàu. Ba mẹ Vũng Tàu hết. Ba mẹ Vũng Tàu luôn. Nhà đông anh chị em không? Dạ nhà em 4 chị em. 4 chị em. Dạ tại em là con đầu. Rồi giờ mình đang ở chung với ai? Dạ em đang ở chung với dì. Ủa rồi ba mẹ đâu, ở chung với gì? Tại vì ba mẹ em là nên em ở với ông bà ngoại từ nhỏ tới lớn. Ba mẹ làm sao? Em ở chung với bà ngoại từ nhỏ tới lớn. Nên mến tay chân là em ở với dì. Ông bà mất rồi em ở với dì. Dạ. Vậy còn ba mẹ? Ba mẹ vẫn ở đường 2/4. Em thì ở bên Long Hương. Là ba mẹ vẫn sống với nhau, nhưng mà tại từ nhỏ em là bà ngoại bắt nuôi. Đúng rồi. Vậy dạ. hả? Rồi. Rồi mình có qua lại với ba mẹ mình thường xuyên không? Vẫn có chị. Em vẫn qua lại mà. Dạ. Rồi, ông bà mất bây giờ ở với dì Dạ. ruột ha. Dạ đúng rồi. Rồi. Điểm mạnh điểm yếu của mình là gì? Điểm mạnh của em là lúc là hòa đồng với mọi người. Cái gì em cũng làm được hết, biết nấu ăn, biết làm đủ thứ hết. Dạ. Điểm yếu của em là không nhậu, không hút thuốc. Rồi, hay vậy, tài xế mà không nhậu không hút thuốc. Dạ. Rồi. Em chỉ có cà phê thôi. Đi xe lái uống cà phê uống cho tỉnh táo. Dạ ha. đúng rồi. Dạ. Rồi gì nữa? Dạ chỉ hết rồi. Điểm yếu có gì nữa không? Điểm yếu của em là chỉ hay nóng tính vậy thôi. Hay nóng tính. Dạ. Chạy xe đi đường mà tài xế mà nóng tính là hơi mệt à? Dạ không, nhưng mà ngoài đường thì em giải quyết được. Giả tỷ như xe cộ thì mình vẫn giải quyết được chị. Nhưng Không mà phải. Dạ. thường thường nghề tài xế đi tới đâu có bồ tới đó, có không? Dạ không chị, nếu mà có bồ em đâu có lên đây. Dạ. Dạ. Có đi mấy lần đi tỉnh rồi qua đêm 1-2 đêm rồi không có. Dạ không, tại vì em làm là theo công trình nhà. Thì theo công trình giả tỷ như em đi xuống em đo công trình xong rồi em về em làm thiết kế em làm. Xong dạ. cái chở xuống lắp ráp đi về. Chở xuống em ráp em về. Rồi, dạ. Ok, cảm ơn em. Rồi chào em gái. Em tên là gì? Em chào chị, em tên là Võ Thị Hồng Ngọc. Võ Thị Hồng Ngọc. Ngọc nói lớn lên chút xíu nha, cho anh bên này nghe nữa nha. Rồi mình giới thiệu về mình xíu ha. Ngọc là quê quán ở đâu, rồi em đang làm công việc gì Ngọc? Dạ em ở Phan Thiết chị. Ở Phan Thiết, tường chạy Phan Thiết vô đây ghi hình luôn. Dạ. Wow, em vô tới hồi nào? Dạ hồi lúc 7 giờ sáng. 7 giờ sáng nay. Rồi giới thiệu tiếp đi nè. Mình đang làm công việc gì? Dạ em đang là lễ tân cho một nhà hàng khách sạn. Vậy là mình làm giờ hành chính, làm thứ bảy chủ nhật mình nghỉ hay sao? Dạ em làm ca chị. Em làm ca sáng và ca chiều. Ca sáng là mấy giờ, ca chiều là mấy giờ? Dạ ca sáng từ 9 giờ sáng cho tới 5 giờ chiều.
Còn ca chiều là từ 5 giờ chiều cho tới 12 giờ đêm. Wow, làm tới 12 giờ đêm luôn. Mình làm trong khách sạn ha. Dạ. Phan Thiết ha em. Dạ. Phan Thiết là cái nơi cũng khu trung tâm du lịch, nhưng mà cái giờ về làm cái ngành đó cũng ổn định đúng không em? Dạ. Mình đang sống với ai Ngọc? Dạ em đang ở một mình ạ. Quê gốc của mình là Phan Thiết luôn hay ở đâu? Dạ. Rồi ba mẹ ở đâu? Dạ ba mẹ em mất hết rồi. Ba mẹ mình mất lâu chưa em? Dạ cũng mới mất. Mới mất. Là bây giờ sống một mình. Dạ. Nhà có mình đông anh chị em không? Dạ có 2 chị em thôi chị. Là mình là lớn hay nhỏ? Dạ em là chị. Chị. Rồi còn em? Dạ em trai của em trai. Nó sống ở Mỹ. Là giờ sống một mình nên ở đây thôi. Dạ. Em trai đi Mỹ lâu chưa? Dạ 8 năm rồi chị. Là hồi xưa. Còn ba mẹ là mình mới mất đây. Bệnh hả em? Hay là dạ sao? đúng rồi chị. Giờ sống một mình nên với đó, vậy đó bà con cô bác xung quanh có không? Dạ có. Rồi vậy công việc mình cũng ổn định ha em hả? Dạ. Hồi nãy là Ngọc nói là Ngọc sinh năm bao nhiêu? Dạ em sinh năm 92 ạ. 92. Bên đây sinh năm nhiêu? 93. 93. Dạ. Vậy là Ngọc lớn hơn Thọ 1 tuổi ha. Dạ. Có ngại gì không? Dạ không chị. Ngọc có ngại không? Dạ cũng hơi ngại. Cũng hơi ngại hả? Sao á trời, có 1 tuổi một thời buổi này tuổi tác cả chục tuổi còn chưa thấy gì nữa, mà 1 tuổi đâu có nhầm nhò gì. Quan trọng là bây giờ chị nghĩ cái hoàn cảnh của Ngọc là hơi một mình, hơi cô đơn ha, nên có một cái người để mà bảo vệ mình phụ nữ mà không, cũng phải có người đi đêm đi hôm, đi làm về cũng khuya quá ha, 12 giờ đêm nhiều khi là mình cũng cần có một cái người bảo vệ mình. Không, bây giờ chị hỏi ví dụ nè, mà mình tìm được cái người ưng ý đi, thì thí dụ như chồng mình mà không có ở cùng Phan Thiết với mình mà ở chỗ khác, thành phố hay như ví dụ Bà Rịa, Vũng Tàu hay đâu đó, thì mình có ngại là mình phải xuất giá theo chồng không? Dạ hay cũng được chị. Ở Phan Thiết là mình có nhà cửa gì ở đó không? Dạ có nhà. Nhưng mà mình đi theo chồng cũng được, mình không ngại đúng không? Dạ. Tại vì chị nghĩ cái ngành nghề của em thì chỗ nào mình làm cũng được đúng không em ha? Dạ. Rồi điểm mạnh điểm yếu của Ngọc là gì? Dạ điểm mạnh của em là biết nấu ăn ngon. Nấu ăn ngon. Wow, những món gì mà mình thường hay nấu ngon được nhiều người khen nè? Dạ cá kho với lại thịt ram với lại lẩu. Trời ơi, trưa đói bụng mà nghe hấp dẫn quá ha. Dạ. Đói chưa? Dạ rồi. Cá kho, thịt ram, lẩu gì? Lẩu hải sản. Wow, đúng rồi, ở biển mà, Phan Thiết ha. Lẩu hải sản là tuyệt vời. Còn gì nữa nè? Có điểm mạnh gì nữa không? Dạ. Vậy điểm yếu của mình? Dạ nóng tính. Nóng tính luôn? Dạ. Rồi đây cũng nóng tính, rồi đây cũng nóng tính, rồi rủ hai người quen nhau rồi ai nhường ai? Trời ơi, nóng tính là nóng tính sao? Ví dụ cho chị nghe thử coi nè. Dạ em không có phải nóng tính như mọi người là đụng đầu phan đó, đụng đầu đập đó. Nhưng mà ai mà nói em bực á, thì em thường nói lại chứ em không có nể nang ai á. Ví dụ là vậy. Nói chung là mình thẳng tính dạ. chứ không phải nóng tính đúng không? Dạ. Rồi nãy giờ hỏi bên đây rồi, bây giờ hỏi Thọ nè. Dạ. Ví dụ như bây giờ là mình gặp một cái người, thí dụ như trường hợp của Ngọc đây nè. Dạ. Thì cũng đang ở mình. Dạ. Cũng có nhà cửa ổn định phải không cưng? Dạ. Rồi ở Phan Thiết ví dụ vậy, rồi bây giờ yêu nhau thì quen nhau, ví dụ bạn ấy muốn là cuộc sống công việc bạn ấy quen với đó rồi, em thì đi đây đi đó bây giờ muốn em về ở Phan Thiết thì em thấy sao? Thí dụ dạ, chứ tí như thì gọi là ổn định thì em về đó mở cũng được. Công việc của em thay đổi có vấn đề gì không? Dạ không chị, thì em đi đâu cũng làm được hết mà, ngành nội thất của em mà. Với lại em cũng có ngành cửa sắt, cửa điện, ngành điện rồi nữa. Dạ. Vậy là hai bạn này là tùy duyên thôi chứ còn là dạ. ai cũng có thể là đi đến cái chỗ của chồng hoặc của vợ mình để dạ, sinh sống đúng không? Dạ. Để lập nghiệp. Bên đây thì một mình không có phụ thuộc gia đình cha mẹ anh chị em thì cũng đi được. Dạ. Bên đây em cũng là coi như là dạ. một mình luôn đúng không? Cũng một mình luôn. Dạ. Là coi như đi ở rể cũng được luôn. Dạ đúng rồi. Rồi dạ. Vậy là cũng thêm một bước dễ nữa. Dạ. Cái này là tùy hai mình có duyên với nhau không thì mình tính. Có nghĩa là bên đây cũng có thể là đến Phan Thiết ở, em thì cũng có thể là đi xa theo chồng, là coi như là một cái bước thuận lợi. Chứ thường có nhiều người lên chương trình mà nghe đi cái không chịu đi, mà thật ra mình làm vợ thì mình phải theo chồng chứ, hai người phải có người này theo người kia chứ không lẽ hai chồng lấy nhau người ở nơi sao được, đúng không? Rồi nhưng mà cái lúc yêu đó em có ngại yêu xa không? Lúc lấy thì thôi khỏi bàn, lấy thì phải ở chung rồi, nhưng mà lúc yêu em có ngại yêu xa không? Dạ không chị, miễn quan tâm em là được.
Thí dụ như bây giờ ở cái Phan Thiết bằng cái Tút ở Vũng Tàu rồi đi mấy tiếng mới tới vậy? Biết Phan Thiết không? Dạ biết, mấy bữa em cũng hay ra qua đó chơi tại vì có bà con rồi đó. Là đi mấy tiếng tới? Cứ là em đi là 4 giờ sáng đến 7 giờ sáng là tới rồi. 3 tiếng đồng hồ. Dạ. Thí dụ mà em muốn mình có bạn trai thì bao lâu mình gặp nhau một lần? Dạ nửa tháng cũng được. Cái gì dữ vậy? Phụ nữ mạnh mẽ quá. Phụ nữ phải yếu đuối, phải cần người đàn ông chăm sóc chứ. Dạ không, tại vì em thấy xa, em thấy khác hơi ở xa nên em thông cảm. Thôi muốn thông cảm thì theo em thì giờ thí dụ bạn gái em ở Phan Thiết bao lâu em thăm bạn gái em được lần? Tí như thế thì em sắp xếp một tuần em ra một lần. Chị thấy ít nhất là một tuần phải gặp nhau một lần. Trời ơi, yêu đương gì mà mấy tháng gặp một lần buồn lắm. Một tuần lần là ít nhất. Được nha. Phải tỉ với là tạo điều kiện vậy thì mới tìm hiểu nhau lẹ, rồi mới tiến tới xa được chứ. Lại nhà em cũng có đạo. Dạ, nên em hỏi bạn là giờ đâu em cứ hỏi lớn. Bạn ở nhà mình có đạo á, bạn có chịu hay không ạ? Dạ được ạ. Tại vì nhà mình là đạo gốc, cho nên là vợ lấy là phải có làm lễ hôn phối, phải đúng theo đạo đúng không? Dạ. Em là đạo gì? Dạ em cũng đạo. Ồ vậy hả? Rồi 2 điểm cộng. Trời, cặp đôi này ngon nha. Cái chuyện đạo thật ra là rất quan trọng. Dạ đúng tại rồi. thực sự nếu mà ngoại đạo thì người ta thương mình, người ta vẫn chịu theo đạo của mình. Nhưng mà người ta cũng là theo vì người ta thương mình, ta theo thôi. Chứ đôi lúc ta cũng không có toàn tâm toàn ý với ta không có hiểu được đạo của mình. Mà nếu đã hai bạn nó cùng một đạo nữa thì quá tuyệt vời luôn. Cái đó không cần phải bàn cãi thêm ha. Thôi bây giờ qua tình yêu nè. Tình trường là Ngọc có mấy mối tình rồi Ngọc? Dạ em có 2 mối tình chị. 2 mối tình đâu kể với Tường nghe coi nè. Dạ mối tình đầu tiên là anh đó đào cao đài. Dạ cha em không chịu. Đào cao đài là cha không chịu. Rồi quen được bao lâu chia tay? Dạ được năm mấy á chị. Vì sao hồi đầu mới quen không chịu nói luôn đi đặng biết? Dạ hồi đầu mới quen á thì anh nói là đào anh ấy giữ thì em cũng thấy cũng được nhưng mà cha em không cho. Rồi cái người thứ hai? Dạ người thứ hai thì em vừa làm vừa học làm công nhân ở Biên Hòa. Dạ rồi có quen một anh đó cũng ở Đồng Nai luôn, nhưng mà thời gian tại vì nói chung là nhà anh đó có điều kiện hơn, khá giả hơn nên em nghĩ em không có, với lại người ta không có tự nhiên người ta xa lánh em dần đó chị. Thì đó là có lý do đó thì được, chứ còn nếu mà mình tự mình mặc cảm như hoàn cảnh gia đình mình là không đúng ha. Rồi cũng chia tay. Là quen mối tình nó được bao lâu? Chưa được năm. Rồi mối tình thứ ba? 2 mối tình đó thôi đó. Là tới giờ luôn. Là bao lâu rồi ha? Dạ cũng 4-5 năm rồi. 4-5 năm rồi. Rồi bây giờ 4-5 năm nay thì mình không có để ý ai hay là không ai để ý mình hả, hay là như thế nào? Dạ có nhưng mà tại vì là thời điểm đó là cha em làm giấy bảo lãnh em đi Mỹ á, nên là em không có quen ai hết. Vậy là ba sống ở Mỹ. Dạ. Còn mẹ? Dạ mẹ em á, mẹ ruột em á là mất 22 năm rồi. Dạ. Rồi là ba với em trai là sống ở Mỹ thì bảo lãnh em. Rồi sao mình không đi? Em chưa kịp đi. Dịch năm vừa rồi ở Việt Nam mình dịch nhiều quá, lãnh sự quán họ đóng cửa hết nửa năm á chị. Hồ sơ của em bị tồn động lại. Rồi đến đùng lúc đó thì cha em bệnh. Cha em phát bệnh được 1 năm cha em mất. Nên là bây giờ em sợ hồ sơ của em bị hủy. Ủa người thân mất là bị hủy hồ sơ hả? Dạ đúng rồi chị. Cái người đứng tên bảo lãnh mình á mà mất là sở di trú Mỹ người ta hủy. Rồi. Thôi, mọi thứ đều là cái duyên số của mình hết ha. Ở đâu cũng được, cố gắng sống thật là vui, khỏe mạnh là được nha. Chúc cho em lúc nào cũng vui vẻ nha Ngọc nha. Rồi thì bây giờ đến mối tình thứ ba thì em có mong muốn như thế nào về cái người bạn trai của mình hay người chồng tương lai của mình? Dạ em muốn là cao hơn em. Cái gì hơn cao em? Hơn em. Cao hơn em. Em cao mét mấy? Em cao 1m63. Em muốn chồng cao cỡ mét mấy? Cỡ 1m7. Cỡ 1m7. Bên đây cao mét mấy? Em 1m7. Đúng 1m7 luôn hả? Dạ. Nặng nhiêu ký? Em là 65. 65 kg. Dạ. Tôi thấy bạn này cái gì cũng được, chỉ có cái bạn hơi đen thôi. Chắc là tại công việc đi quá. Không mấy mai mốt về đừng cho làm nghề tài xế nữa, làm gì trong nhà thì nó trắng lợi, chứ giờ là hơi đen, da vùng biển mà. Chứ còn chị thấy là tướng tá đồ mặt mày cũng được. Quan trọng là nãy giờ thấy phù hợp cái chuyện đạo là quan trọng, là vừa ý ba em là đúng không? Cái chuyện thứ hai là thấy cái chuyện là có thể là cái chỗ ở mình
thỏa thuận với nhau được là chị thấy hợp lý. Rồi có tiêu chuẩn gì về người bạn trai nữa không, ngoài chuyện chiều cao còn gì nữa không? Dạ đừng có lăng nhăng là được. Sao? Dạ em không có lăng nhăng. Em không có lăng nhăng gì nữa? Thôi nhiêu đó thôi. Nhiêu đó thôi. Còn cái vụ mà nhỏ hơn 1 tuổi đừng có ngại nha, không nghe lời chị Tường, cái chuyện đó không có quan trọng nha. Rồi còn bên đây tình trường sao, kể với Tường nghe. Dạ em có 2 mối tình. Rồi chắc cũng giống bên đây ha, 2 mối tình. tình Là em có 1 mối tình nhưng mà cũng ở trên Bà Rịa luôn. Nhưng mà em về với bạn đó thì người nhà thấy em hỏi là ủa con đi xe gì, con nói em đi chiếc quay. Thì người nhà mới nói là thôi con đi vậy thôi là con không lấy được con bé đâu. Là dạ nên em mới đi về. Đi về là em làm được vài năm thì em mới mua được chiếc xe. Xe AB. Thì bắt đầu là người xe nhà gì? AB Lux chị. Xe Black dạ, hả? Dạ. Xong người nhà thấy vậy mới kêu là dẫn người nhà đó. Là dẫn con mối tình nó dài bao lâu? Dạ trong vòng 1 năm. Trong vòng 1 năm là về mấy tháng sau mua được chiếc xe khác. Dạ. Rồi nhưng mà nữa? em không có quen người đó nữa. Thì cô đó đi lấy chồng. Sau này em mới quen được cái cô này ở dưới Long Điền. Là cũng Bà Rịa Vũng Tàu luôn. Thì em quen là cô này cũng là công nhân, cũng được 2 năm. Thì chuẩn bị cưới thì là em mới biết cô này đi lấy người khác. Trời ơi cái gì mà oan nghiệt vậy? Dạ thì em đã sắm đồ đầy đủ hết rồi. Mà cổ đi lấy chồng luôn rồi mà cổ không báo em biết, đang quen với em đi lấy chồng luôn. Dạ. Thì sau này em đi làm mới thấy, em mới hỏi ra ủa sao là như vậy. Bạn nó kêu là thì giờ tôi không thích quen anh nữa thì tôi đi lấy người khác. Là lấy chồng trong lúc đang quen em luôn? Dạ. Không nói em tiếng nào hết? Dạ không. Nên em thấy vậy em mới đi về luôn. Là trong vòng 2 năm đó là em không quen ai nữa. Số xui dữ trời. Dạ. Một cái là gia đình nhà gái là coi như chê mình nghèo đó ha. Dạ. Không tương xứng. Dạ. Còn cái là sang ngang không nói tiếng nào. Không nói tiếng nào. Em có tìm hiểu nguyên nhân hay là em có suy nghĩ gì về hai cái câu chuyện tình của mình không? Dạ chắc là do cái duyên cái số nó không đến được với nhau. Rồi bây giờ em muốn tìm một người vợ như thế nào nè? Dạ, nếu em tìm được người vợ thì cái hiền, hiền và trung bình xinh đẹp, không đẹp mấy. Cái gì hiền trung bình xinh đẹp không đẹp mấy là sao? Không mập lắm. Không mập lắm. Dạ. Đi ra ngoài thì em vẫn cho bạn là cứ sửa soạn bình thường. Dạ. Vợ đẹp là ấy mà đâu có sao hết. Vợ đẹp thì mình hãnh diện nó không sao phải không? Dạ. Rồi. Dạ hết rồi. Hết rồi, chỉ cần hiền lành rồi là được rồi. Dạ. Nấu ăn nấu đồ thì em nấu được hết. Bên đây cũng nấu ngon mà em cũng nấu được luôn. Ở mình cũng nấu được luôn ha. Nhiều khi mấy bạn kêu em nhậu nhạc là em không nhậu. Nhưng mà bắt em đi xuống bếp không. Là các món em đều nấu hết. Cho tí nhà có đám tiệc có vậy em tự em nấu. Ghê vậy, nấu tiệc nấu đám được luôn. Dạ. Những món gì mình nấu được ngon rồi kể nghe coi nè. Thì những món là em nấu lẩu, như là cá mú hay là những hải sản. Dạ. Không ấy hai chồng này nhiều khi lấy nhau về mở quán ăn được rồi nha. Nó Dạ. ở nhà mở quán ăn nó khỏi đi xe đi cộ chi cho nó cực. Rồi làm thêm mấy cái nghề kia là được rồi. Dạ. Chà tôi thấy ổn á. Rồi thôi bây giờ thì để cho kích thích cái sự tò mò của các bạn cũng như để thử xem cái cảm xúc của các bạn ngày hôm nay cho nó vui khi mình đoán thử coi mình đang ngồi trò chuyện với ai nha. Rồi chị Tường sẽ gửi cho bạn xem, hai các bạn xem những cái hình trong cái app của Speakable để mình cảm nhận xem đối diện với mình là ai. Rồi vô đi em. Rồi đây là hai cái điện thoại trong này đã cài cái Speakable rồi. Mỗi người là sẽ có đây, ví dụ là Hồng Ngọc 30 tuổi tìm đi cổ là ai, Văn Thọ 29 tuổi, trong đó mỗi người có 4 tấm hình để lựa chọn. Theo như mình dự đoán nãy giờ mình trò chuyện, mình đang trò chuyện với anh nào trong 4 người đó có người là thật thôi, kéo qua lựa cho kỹ nha. Chắc em nghĩ đây. Anh này hả? Anh nào? Anh này. Anh này, sao lý do sao chọn anh này? Thì em nghe cao 1m7 với lại chị ốm 60 mấy ký. Cao 1m7 ốm 60 mấy ký là anh này hả? Tôi coi coi. Cao 1m7 ốm 60 mấy ký. Rồi giữ nguyên điện thoại đó, lát coi đúng không nha. Bên đây. Nãy giờ kéo qua coi hết 4 hình chưa? Dạ rồi, em đâu, kéo qua coi. Đây để thẳng cái điện thoại, Rồi kéo đi. Em thấy câu này.
Lý do sao là chọn cô đó? Tại vì em thấy cô này là có duyên. Có duyên. Có nghĩa là mình chọn theo cái ý thích của mình. Dạ đúng rồi. Mình thấy cô này có duyên. Dạ. Hay quá. Rồi, này chơi cho vui nhưng mà nhiều khi là cũng góp phần vô trong cái việc là mình cái cảm xúc của mình nha cả nhà. Mình mời các bạn, hai bạn hãy nhìn về phía cánh cửa trái tim nha, để coi cái sự dự đoán của mình ngày hôm nay đúng hay sai nè. Bình thường tôi hay nói là phụ nữ luôn luôn là có cái gọi là cái thần giao cách cảm á, cái sự đoán nó hay hơn đàn ông. Để xem ngày hôm nay thì như thế nào. Xin mời các bạn. Tên... Đúng rồi. Hả? Đúng. Bữa nay chàng trai đúng nha. Em sai. Em sai nha. Sai chắc bị phạt quá à. Sao? Cảm nhận đầu tiên nhìn thấy cô ấy như thế nào? Dạ em thấy xinh hiền. Đúng như ý mong muốn à ha. Dạ, chọn đúng bóc luôn ha. Dạ. Đã ha. Chọn Dạ. cái nhìn sướng ghê luôn à. Rồi giờ chọn sai rồi, giờ nhìn thấy anh này thấy sao? Dạ cũng được. Đen không? Dạ. Quá đen ha. Cô hơi thôi chứ không có đáng. Hơi thôi hả? Chị Tường phải nói lố vậy đó để Dạ. em không có bất ngờ. Rồi cái này sao? Quên. Cái Mà này em em tìm tặng luôn. cho em. Dạ cảm ơn. Không, này 1m7 đúng rồi. Dạ. Này chỉ cần tập thể dục cho nó săn chắc lại một chút là được. Em đúng. đâu cần tới dục đâu. Em cứ đi lên lầu xuống lầu riết à. Dạ. Chuyên độ ha. Dạ. Rồi, thế thì bây giờ chị Tường sẽ dành riêng cho hai bạn một chút thời gian để hai bạn trò chuyện với nhau, cùng ăn một bữa cơm trưa của chương trình chuẩn bị sẵn nha. Có cái gì mình thắc mắc, mình không hiểu thì mình cứ thoải mái trò chuyện. Ít phút nữa thì chị Tường sẽ quay lại, được không? Rồi. Dạ. Rồi, xin mời. Em. Dạ. Mời anh ăn. Em ở Phan Thiết, em ở ngay đâu? Em ở huyện Hàm Thuận Bắc. Hàm Thuận Bắc. Gần Phan Thiết. Tại vì anh cũng hay đi ra Phan Thiết, tại vì nhà là có chị ngoài đó. Chị ở đâu? Ở ngoài thành phố Phan Thiết. Với lại là Mỏ Đá Tà Dô á, em biết không? Em biết. Đó thì anh cũng hay ra đó chơi. Cứ lâu lâu thì anh cũng hay ra đó chơi với gia đình. Là em cũng Gần đó, nhà em gần ở Mỏ Đá Tà Dô đó. Nhà em gần Mỏ Đá Tà Dô luôn. Anh thì lâu lâu anh cũng hay đi ra đó ráp đồ vào đó. Em thì công việc của em làm ở đâu? Em làm ở thành phố Phan Thiết luôn. Dạ. Anh làm cho khách sạn à? Dạ. Khách sạn thì anh biết là em lại Tân đúng không? Đúng rồi. Nếu có duyên có số thì anh và em gặp nhau để trao đổi con đã có duyên có số thì anh và em đã gặp đến nhau thì là em có đạo luôn đúng không? Đúng. Nhà là em chỉ ở một mình. Đúng. Anh thì đang ở với gì? Tại sao anh không ở với cha mẹ mình mà lại ở với dì? Tại vì xưa là ba mẹ anh đẻ nhiều quá. Đẻ nhiều quá. Nên là ba mẹ anh mới anh mới đi ở với dì với bà ngoại là xưa từ nhỏ tới lớn. Nên là giờ là mến tay mến chân là cứ ở với dì. Nhà anh thì vẫn là ở kế bên. Dạ. Cũng gần đó. Thế em có ngại về làm dâu không hay là? Không, làm dâu thì cũng không ngại. Cũng gần chứ không xa. Như anh thì tí như vợ muốn ở đâu thì anh ở đó vẫn được. Thì công việc anh là mọi việc hết. Cái việc anh cũng làm được hết. Anh ăn đi. Là anh ở với Vũng Tàu mới lên luôn á hả? Anh ở Vũng Tàu lên luôn. Lên lúc mấy giờ? Anh đi lúc 5:30. Dạ. Anh đi xem đa lên. Dạ hả? Em đi bằng gì đó? Em đi xe khách. Đi xe Quốc Phú. Không phải Quốc Phú. Không, đi xe Trung Nga. Đi Trung Nga. Mấy bữa anh đi Quốc Phú. Dạ. Không, sao nhà xe đó lạ quá? Tại vì nhà xe đó là nó ở Vũng Tàu. Vũng Tàu đi Phan Thiết. Đi Phan Thiết nó sẽ tới bến thôi đúng không? Đúng rồi. Nhưng mấy bữa anh đi là anh đi bằng xe Honda. Đi chơi, đi phượt rồi đi bằng xe Honda. Em có hay đi phượt đồ không? Hết á. Tại vì đi
em là say xe nên là đi toàn là thích đi phượt xe máy thôi, nhưng mà từ lúc cũng có bằng lái ô tô rồi nên là cũng làm biếng đi xe máy. Em có ngại là lấy chỉ quen anh tài xế vậy, em có ngại không? Không ngại. Tại vì anh không phải là chạy đường dài. Anh chỉ chạy là đường hàng nội thức thôi. Cũng tùy người mà, đâu có ai giống ai đâu. Một tháng anh làm lương được bao nhiêu? Một tháng hả? Một tháng anh làm, giờ đi một tháng anh làm là bèo nhất là 15 triệu. Tại mình ăn theo sản phẩm. Giờ tí anh lắp đồ nhiều thì anh ăn được nhiều. Rồi có đồng lương theo ăn theo hoa hồng. Anh vừa đi lấy hàng, vừa lấy hàng về xong anh làm, anh đóng. Tí như sau này có vợ có con thì mình mở xưởng, mình làm. Sau này em tính là em làm lễ tân luôn đúng không? Em làm lễ tân hay là em làm nghề khác gì nữa không? Chưa biết. Hiện tại đang làm lễ tân. Lễ tân tháng cũng ổn đúng không? Dạ. Nếu con cái nó giờ giấc nó hơi khác. Đúng rồi. Hay phải đi ca. Chứ không ai mà chứ cũng không ai nhận ca tối cho mình hết. Đúng rồi. Ca cũng phải xây ca. Nên chừng nào anh về lại Vũng Tàu? Nếu như mà anh xong hết là anh cũng chiều anh về. Em bây giờ là xe nó đang điện rồi đó. Là em đi về Phan Thiết luôn. Đúng. Tại chiều nay vô ca. Tuần này là em làm sáng. Nhưng mà hôm nay đổi cho con bé làm tối. Nó làm sáng giùm. Em đi vô đây. Rồi bây giờ phải lên xe về lại để chiều làm. Anh thì đi bữa nay thì em đi lên anh coi dáng. Coi dáng là để mình đi về mình đóng. Dạ. Dáng thì anh cũng lấy bên Hóc Môn. Tùy theo Dán là dán gì? Thì dán ép. Dán cốt pha hả? Không, dán ép để mình về đóng tủ. Đóng kệ trang trí. Anh là vừa kỹ thuật là vừa tài xế luôn, vừa ráp là chuyên hết luôn. Em cũng biết nấu ăn mà, em biết những món gì? Thì những món đơn giản ăn bình thường thôi, chứ em cũng không có cầu kỳ. Anh thì cái gì cũng nấu được mà không có cầu kỳ người ta. Dạ, em cũng vậy, cũng nấu bình thường thôi chứ không có mấy món cầu kỳ. Ví dụ như làm con gà hay làm con vịt này, chắc em kêu em làm là em không biết đừng làm rồi đó. Không biết làm. Anh như cái gì anh cũng nấu được hết, gà hay cái gì, những hải sản cái gì anh nấu được hết. Ở nhà cả đám tiệc là cứ kêu anh nấu. Nãy giờ có ăn được miếng nào không? Dạ có. Rồi uống miếng nước đi cho nó trôi giọng nè, rồi tâm sự tiếp nè. Uống nước ăn uống thoải mái đi cưng, đừng ngại gì hết. Nãy giờ mình trò chuyện được nhiều chưa? Dạ nhiều chị. Thấy sao? Cảm xúc của em hiện tại như thế nào? Dạ hợp. Hợp? Dạ. Trời ơi, không tự tin thấy sợ luôn vậy. Có hỏi người ta chưa mà biết hợp? Dạ hỏi rồi. Hỏi rồi? Dạ. Cổ nói sao? Thì em hỏi là cổ ở đâu rồi vậy đó. Rồi hỏi như đó thôi là biết hợp á hả? Dạ. Tại vì em cũng hay đi qua đó mà. Dạ. Hiền lành. Em thấy ảnh như thế nào? Cảm nhận anh như thế nào? Có điều gì thắc mắc cần muốn chị tra vấn không? Chị nghiên cứu giùm cho. Dạ không. Thấy cũng hiền. Hiền, chị cũng thấy hiền. Thì thật sự là chị nghĩ là mọi người cũng phải là có cho nhau cái thời gian để tìm hiểu. Tại vì nhìn cơ bản thì chị thấy là hợp. Hồi đầu chị đã nói rồi, nhìn cơ bản là thấy là hợp. Nhưng mà quan trọng là còn phải tìm hiểu nhau nữa. Tại vì đến đây mình đến với chương trình, thì thật sự là các bạn đều là những người cũng là chín chắn, cũng muốn tìm một cái nơi đàng hoàng nghiêm túc. Thì 30 phút trên cái chương trình thì nó không có đủ cái thời gian. Nếu mà mình cảm thấy nó phù hợp thì mình sẽ cho nhau cơ hội để tìm hiểu được nhau nhiều hơn nha. Rồi bây giờ mỗi người bóc một lá bài đi nè. Bóc một lá bài mình cùng tâm sự thêm, coi là để mình hiểu nhau được nhiều hơn về quan điểm của nhau. Em đọc trước đi. Quan điểm của bạn về con dạy con cái. Rồi bên này câu gì? Hãy nói điểm bạn thích ở đối phương rồi, và điểm chưa thích. Rồi
bây giờ mình sẽ nói cái điểm này, cái này trước đi ha. Có điểm nào ở bạn này hồi nãy giờ em nhìn thấy là có điểm nào em thấy là ổn, điểm nào em thấy chưa ổn, mình thoải mái mình chia sẻ để mình hiểu nhau nhiều hơn. Dạ thì ổn, thì em thấy ổn chị. Có điều gì em thấy chưa ổn không? Dạ em cũng chưa nhận ra. Chưa nhận ra, trước mắt cơ bản sơ bộ là ổn. Dạ. Còn em? Không, cái vụ này trước em thấy cái nào đối phương có cái gì điểm gì ổn, cái này mình cùng bàn luận chung mà. Hai cái chủ đề. Em thấy bạn này rất là hiền. Không hiền đâu. Chưa nói thôi chứ không Dạ. hiền đâu, nói thật lòng nha. Rồi Dạ. gì nữa? Rồi Em thấy bạn này hiền nhưng mà bạn này rất là giỏi. Dạ. Giỏi chỗ nào? Tại vì bạn đó một mình nhưng mà bạn đó rất là giỏi. Em rất là nể bạn. Rất là nể bạn. Dạ. Rồi ok, thì đó, vậy là cũng những tín hiệu đang là tốt ha. Dạ. Đang là tốt. Về ngoại hình thì có phải cái hợp cái gu của em không, hay là nãy giờ em nhìn là những cái điểm nào trên gương mặt cô ấy hay là trên con người cô ấy là em cảm thấy là đúng gu em nhất, em thích nhất? Dạ không, thì đúng gu em mà. Đúng gu em mà. Dạ. Điểm không, nào trên mặt của không cổ em mập thích quá. nhất? Tại em thấy cổ rất xinh. Dù trang điểm đi nữa em nhìn cổ vẫn rất là xinh. Dạ. Dù trang điểm đi nữa em nhìn thấy rất là xinh là sao? Không trang điểm. Dù không trang điểm là em nhìn xuyên thấu qua cái lớp trang điểm này luôn. Dạ đúng rồi. Là dù không trang điểm là vẫn rất là xinh. Dạ. Hợp gu luôn. Dạ. Rồi tướng mignon nữa, đúng ý luôn phải không? Dạ. Trời ơi, lần đầu tiên tôi nghe nhìn xuyên lớp trang điểm luôn, ghê thiệt. Dạ. Rồi rồi bây giờ tới cái chủ đề này. Chủ đề qua dạy con cái. Rồi bây giờ Dạ, tỷ như sau này có con thì em đi về nhưng mà em thấy vợ làm thì em vẫn chăm con. Vẫn chăm con, vẫn phụ với vợ. Ví dụ như hai vợ chồng có cái chuyện bất đồng quan điểm trong cái chuyện dạy con thì em sẽ xử lý như thế nào? Thì nếu mà em thấy vậy em phải dạy con lại. Không, hai vợ chồng mình bất đồng quan điểm trong cái chuyện dạy con, có nghĩa là người thì muốn vậy, người thì muốn khác, thì em sẽ xử lý như thế nào? Em thì nghe theo vợ hay là em phải giữ cái chính kiến của em hay là như thế nào? Nếu mà vợ đúng thì em cho vợ đúng. Em phải thấy em đúng chứ, bình thường mình đã tranh cãi có nghĩa là mình có cái lý của mình. Dạ, nếu mà tranh cãi thì em không có tranh cãi. Em không có muốn cãi nhiều. Là em phải nhịn thôi. Thì chừng nào vợ mà nguội thì em mới nói lại với vợ nghe. Thì chẳng lẽ hai người mà nóng hết cũng không được. Dạ. Rồi, có nghĩa là sẽ nhịn vợ, đúng nghe rồi. Theo ý của vợ rồi Dạ. mình thảo luận sau ha, Dạ. chứ không tranh cãi ha. Dạ. Rồi, thế còn em là sao? Trong cái chuyện giáo dục con cái thì ví dụ như giờ trước tiên là em nghĩ là mình muốn sinh mấy con nè, rồi ai trong cái vấn đề dạy con ai sẽ là cái người gọi là nắm cái vai trò chủ đạo? Dạ thì em chắc em không dám sinh nhiều. Em sợ đau lắm. Sợ đau lắm hả? Vậy nhưng mà cũng phải có, nhưng mà vẫn có sinh con chứ. Đúng không? Dạ. Mấy đứa? Chắc một. Chắc một thôi hả? Rồi nếu mà đã một thì càng quan trọng hơn cái chuyện chăm sóc dạy dỗ, đúng không? Dạ. Bây giờ theo em nói giống như câu hỏi hồi nãy chị hỏi, nếu mà hai vợ chồng có cái sự bất đồng trong cái việc gì mà chăm con thì mình sẽ xử lý như thế nào? Thì tại vì em cũng nói là em cũng hơi nóng tính á, nên là chắc em cũng phải nhường nhịn. Dạ, tại vì em với thằng em trai em cũng vậy á. Hai chị em mà như là hai thế giới khác nhau. Em với nó nói chuyện ra không có ai hợp với ai hết, lúc nào cũng cãi lộn, nên em lúc nào cũng là người im lặng và thời gian nhường nhịn nó thời gian xong rồi nói lại. Vậy mai mốt với chồng với con cũng vậy luôn? Dạ, thì nếu mà có tranh cãi quá thì em cũng làm thinh. Dạ, em làm thinh nhưng mà em cũng làm theo ý của em một phần nào đó thôi. Trời, cái đó mới mệt á. Làm thinh nhưng vẫn làm theo ý nha. Dạ. Thì theo như em bây giờ trong chuyện vậy, thí dụ mình dạy con thường cha mẹ đi là sẽ chia ra, phải có một người đóng vai ác, người đóng vai hiền để dạy, đúng không? Thường đóng giống như là một người phải là nghiêm khắc, rồi một người cũng phải cưng nựng chăm sóc cho con. Thì theo như em ai sẽ là người đóng vai ác? Hai vợ chồng ai đóng vai hiền lành, ai đóng vai ác theo như em? Chắc em đóng vai ác. Em đóng vai ác. Vì thấy mặt này có vẻ đóng vai hiền hợp hơn ha. Chắc là mẹ sẽ phải nghiêm khắc, còn cái gì là ba là ngọt ngào với con, đúng không? Em thấy sao? Dạ. Cô đóng vai ác được không? Dạ cũng được. Trời ơi, hồi nãy mới khen ta hiền, bây giờ là đóng vai ác cũng được. Rồi ok. Dạ. Cảm ơn hai bạn rất là nhiều. Rồi
Thì bây giờ là chị Tường cũng đã dành cho hai bạn thời gian trò chuyện tâm sự rồi. Thì bây giờ chị nghĩ rằng là cho nó có cảm xúc một xíu ha, cho nó thử coi mình có cái sự va chạm, coi có cái luồng điện gì chạy qua, coi có cảm xúc gì với nhau không. Bây giờ em mạnh dạn lên nè, em bước qua bên đây, em xin được nắm tay bạn gái rồi em nói vài câu. Biết hát không? Dạ không. Rồi thôi vậy thì qua nói chuyện, mình muốn tâm sự gì đó vài điều thuyết phục bạn gái hay là muốn cái gì đó tùy em nha. Rồi mình về chỗ mình chuẩn bị bấm nút hẹn hò, làm được không? Dạ rồi. Mạnh mẽ lên. Dạ. Mời em bước qua, đứng sau lưng nè, qua đây nè, hai bạn đứng lên bên đây nè. Rồi đứng ra ngoài luôn nè, đứng ra đây luôn cho nó đẹp đó. Rồi nói đi. Em chịu làm bạn gái anh được không? Nói gì vậy? Chịu làm bạn gái anh được không? Trời sao vô thẳng vấn đề dữ vậy trời, thẳng thắn quá vậy. Bây giờ trước tiên xin nắm tay cái trước đi rồi hắn nói chuyện. Cho anh nắm tay một xíu được không? Trời ơi, xin ta chưa cho ông nắm luôn. Trời ơi là trời. Rồi em chịu làm bạn gái anh nha, được không? Dạ. Từ từ á. Ok. Có nói câu gì khác đi. Hôm nay được gặp em, anh thấy trong người anh sao rồi anh sẽ hứa cái gì chứ tự nhiên rồi người ta mới chịu chứ. Cái khơi tự nhiên vô làm bạn gái anh được không? Nếu mà quen được em thì giờ có gì cái số thì anh, nếu như được anh sẽ lo cho em suốt cuộc đời. Em chịu không? Rồi, ok. Nồn quá mà. Được rồi thôi về chỗ. Trời ơi vô chưa gì em nói câu nào vô đầu tiên là bạn gái anh được không? Rút kinh nghiệm nha. Dạ. Mai mốt không có vậy nha. Ví dụ mai mốt có hẹn hò đi chơi là mình không có, đừng có bắt phụ nữ trả lời mấy cái câu đó, người ta ngại lắm. Dạ. Mới gặp nhau tự nhiên hỏi vậy, không lẽ người ta nói được. Mình hỏi vậy là mình làm mất cơ hội mình. Dù người ta muốn được đi chăng nữa, người ta muốn gật mà mình hỏi vậy sao người ta dám gật. Dạ. Mình phải nói bản thân mình trước, như là gặp em anh rất là quý, anh rất là thích. Giờ anh thấy là người anh sao xuyến rồi hay là sao đó, nếu mà có may mắn anh quen được em thì anh hứa sẽ làm vậy. Rồi có cái gì không có phù hợp thì em chia sẻ thêm để mình tìm hiểu nhau. Chứ ai đâu mới gặp rồi làm bạn gái nhau được không? Rung quá vậy. Rung quá hả? Dạ. Nhưng mà hãy cảm nhận trong người như thế nào? Dạ. Khi nắm tay cổ thấy có cái gì không? Tim cứ đập. Tim đập chứ không đập chết sao? Chán ông này ghê á, thiệt thà hiền lành quá à. Dạ. Rồi thôi được rồi, bây giờ mời hai bạn đặt tay vào nút bấm nha. Đây là cái nút bấm trái tim này nè, đặt tay vào đây, suy nghĩ thật kỹ. Sau 3 tiếng đếm của chị Tường, nếu đồng ý hẹn hò thì mình bấm vào, bấm mạnh vào cái trái tim. Nếu mình không đồng ý thì mình có quyền lấy tay ra. Chị Tường là cái người giới thiệu, cái người mai mối và cố gắng khơi gợi câu chuyện để các bạn hiểu nhau. Còn các bạn lớn hết rồi, mình có quyết định chọn nhau để đi đường dài với nhau, để tìm hiểu nhau hay không là quyền của các em. Nhưng mà sơ bộ thì rõ ràng là chị Tường thấy nãy giờ, chị nghĩ là khán giả đang theo dõi chương trình cũng có một cái sự cảm nhận là về tuổi tác, về quan điểm sở thích và cái hoàn cảnh là hai đứa em là phù hợp. Còn về cảm xúc thì chị không có biết, cái đó là do hai em cảm nhận thôi nha. Suy nghĩ thật kỹ rồi đưa ra quyết định của mình. Nếu nó đã là cơ hội thì mình đừng bỏ qua. Còn nếu mình cảm thấy thật sự mình không có bị không có một cái chút nào rung động thì mình có quyền bỏ cái cơ hội, tùy mình thôi nha. Nhưng mà giờ chị vẫn muốn em hát bài cho nó xôm, cho nó vui lên. Em không biết hát luôn. Kệ, hát vài ba câu cũng được nữa. Em không biết hát thiệt luôn á. Xạo quá. Thiệt. Không hát là cổ bấm gớt đó. Cổ đã nghiêm rồi, buồn rồi mà bây giờ mình căng, mà cô gái căng muốn chết luôn, thấy không? Bây giờ mình nói gì vài ba câu, mình hát vài ba câu đi. Làm gì tài xế đi lấy xe mà không có nghêu ngao vài câu. Việc em hát dở quá. Kệ đi, vui là được rồi. Thôi kệ đi chị. Vỗ tay đi, người kích thích rồi, ủng hộ tinh thần cổ đi. Ẩm đi, ảnh hát em hát nha. Nha. Chứ giờ nó buồn siêu, cái chương trình nó buồn hiu à. Phải hát lên, phải cười lên. Vậy em phải làm sao bạn gái cười được em mới thành công. Mà dở quá em cười cũng không được luôn chị. Không, dở mắc cười em ơi. Dở là mắc cười á. Dạ em cũng biết hát bài gì luôn thôi. Vài câu thôi, 2, 3. Bài ngỡ rồi. Được không chị? Được. Ngỡ ngàng ngỡ gì cũng được, hôm nay ngỡ gì ngỡ luôn. 2, 3. Anh nhớ bóng thấy em nhiều, anh thấy lòng tôi lẻ loi, cô đơn cùng với đêm dài cứ trôi theo anh từng ngày. Em ơi giờ đây anh cần một bờ vai em ơi, nên không cần ai lúc này. Nhưng cười rồi kìa, vậy là thành công rồi. Sao em cảm nhận giờ phát ảnh sao? Tốt nhất đừng nên hát.
Nhỏ phũ phàng hết sức, tốt nhất đừng nên hát nhưng mà dễ thương mà. Dạ. Rồi đặt tay vào nút bấm đi hai bạn, cười là em thành công rồi đó, chúc em may mắn nha. Dạ. Rồi đặt tay vào nút bấm và nhắm mắt lại. Sau 3 tiếng đếm của chị Tường hãy đưa ra quyết định của mình. Rồi xin mời hai bạn suy nghĩ thật kỹ nha, nhắm mắt lại, hãy cảm nhận cái cảm xúc của mình hiện tại, suy nghĩ về nãy giờ mình trao đổi với nhau, suy nghĩ thật là kỹ rồi đưa ra quyết định. 1 2 3. Bấm nó giữ luôn cưng, bấm nó phải giữ luôn. Rồi bây giờ tôi hỏi sao cô gái bấm chậm vậy? Dạ em bấm có một ấy là nó không có lên đèn. Rồi sao bấm em lẹ vậy? Mới đếm tới số 2 bấm rồi. Dạ, nôn quá. Nôn quá. Rất là dễ thương. Thật sự là chị Tường cũng hy vọng là hai bạn ai cũng đang sống một mình lẻ loi thì trước mắt là mình hãy quan tâm thăm hỏi, nhắn tin ha. Giờ có thời đại 4.0 rồi, gọi FaceTime thấy hình ảnh để mà ủng hộ tinh thần nhau. Cố gắng sắp xếp một tuần phải thăm cô được một lần. Dạ. Rồi mình mới tìm Thì hiểu. rồi em chạy xuống đó gần mà. Rút ngắn cái thời gian. Dạ. Có thể là hy vọng là hai bạn sẽ sớm về chung một nhà. Dạ. Nha. Rồi cảm ơn hai em, mời hai em qua đây. Ở đây đi đường này qua cũng được nè. Rồi nhanh. Rồi bây giờ thì xin phép nắm tay thật sự nha. Bây giờ chúng ta là trong chương trình hôm nay chúng ta đã bấm nút hẹn hò là chúng ta chấp nhận cho đối phương tìm hiểu mình. Một cặp đôi rất là dễ thương tại chương trình. Rồi thì Tường sẽ xin chúc cho hai bạn sẽ có một cái thời gian hẹn hò với nhau thật là vui. Chương trình cũng dành tặng cho hai bạn một phần quà nhỏ, đó là gói Ruby của ứng dụng Speak Couple vừa ra mắt của nhà MCV với những tính năng nâng niu tình yêu, giúp cho cặp đôi hiểu và yêu nhau nhiều hơn. Và trong ứng dụng này thì các bạn cũng sẽ được gặp gỡ ông mai bà mối duyên dáng nữa nha. Quý vị ơi, quý vị hãy nhớ đón xem chương trình. Chương trình của chúng tôi được phát sóng vào lúc 17 giờ 40 phút thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV9. Chương trình được phát sóng vào lúc 18 giờ thứ 6 hàng tuần trên kênh YouTube MCV Media. Và bây giờ thì Cát Tường xin chào và hẹn gặp lại quý vị. Rồi, bắt tay chào đi tụi em. Chào ha. Ok.